Tiểu Cúc bị nhốt vào tù, chỉ vì Tiểu Cúc tham ăn trộm một cái chân gà. Cảnh sát truy nã khắp thành phố. Tiểu Cúc bị bắt mà không xảy ra chuyện gì. Tiểu Cúc khóc trong tù. Nhưng tất cả đều là màn trình diễn của Tiểu Cúc. Hắn đã có kế hoạch trốn thoát. Tiểu Cúc lén giấu bàn chải nhà vệ sinh. Tiểu Cúc biến bàn chải nhà vệ sinh thành xẻng sắt. Tiểu Cúc lén đào qua phòng giam. Tiểu Cúc xuyên qua hố đất đến cổng rãnh. Tiểu Cúc hít thở mùi tự do, nhưng phòng giam quá xa thành phố. Tiểu Cúc đi rất xa cho đến khi không còn sức lực để ngã xuống. Đó là khi tôi gặp một cô gái tốt bụng. Cô gái nhận Tiểu Cúc. Từ đó, Tiểu Cúc và cô gái sống hạnh phúc bên nhau.